Câu chuyện ba chú bướm. Dưới làn hoa tường vi rực rỡ là nơi ở của rất nhiều loài bướm. Ở đó có ba chú bướm nhỏ là bướm vàng, bướm trắng và bướm hồng. Ba chú là anh em họ của nhau, lúc nào cũng yêu thương, khăng khít. Bất kể nơi nào có bướm vàng thì người ta cũng thấy có mặt hai chú bướm còn lại. Bố mẹ của cả ba rất yên tâm. Một hôm, cả ba anh em đang nô đùa trên các khóm hoa thì trời bất ngờ đổ mưa. Thấy ở gần đó có một bông hoa li li màu hồng thật to, ba chú bướm bay đến nhờ giúp đỡ. Chào cô, bọn cháu bị ướt mưa, không thể bay được nữa. Cô có thể cho bọn cháu trú dưới cánh hoa của cô một lát nhé. Ôi, cô là hoa li li hồng, cô chỉ cho bướm hồng chú thôi. Bướm hồng nghĩ đến chuyện hai người anh em trắng và vàng của mình không có nơi trú ngụ, liền từ chối ngay, bay đi nơi khác. Được một quãng ngắn, cả ba nhìn thấy một bông hoa tulip vàng rực rỡ, bèn ngỏ lời nhờ giúp đỡ. Chúng cháu chào bác tulip, bác có thể cho ba anh em cháu chú một lát, cho đôi cánh khô lại, sẽ bay đi ngay được không ạ? Hoa tulip từ chối ngay. Tôi màu vàng nên chỉ thích những người bạn cùng màu với mình thôi. Còn lại hai bạn bướm trắng và bướm hồng đi nơi khác chú nhé. Bướm trắng và bướm hồng đẩy bướm vàng vào bông hoa nhưng nó lắc đầu không chịu. Nó quyết tâm không bỏ rơi anh em. Ba chú bướm lại tiếp tục bay đi tìm nơi trú mưa. Lần này thì cả ba chú trông thấy một bông hồng trắng muốt. Cả bọn lại lên tiếng nhờ giúp đỡ. Nhưng cô hồng trắng cũng không thể giúp vì cánh hoa của cô quá bé. Thế là cả ba chú bướm đành phải nép vào nhau đứng dưới trời mưa to. Bác mặt trời nấp sau đám mây đã chứng kiến toàn bộ câu chuyện. Cảm động trước sự gắn bó của ba chú bướm nên bác cố vén màn mây để chiếu những tia nắng ấm áp vào chỗ bọn trẻ. Chẳng mấy chốc, mưa tạnh và cánh bướm đã được hong khô. Ý nghĩa câu chuyện: sự yêu thương, nhường nhịn nhau của ba chú bướm đã khiến bác mặt trời cảm động và giúp đỡ chúng. Khi gặp khó khăn, các bé không nên giành lấy phần sung sướng và mặc kệ anh em, bạn bè chịu vất vả, hiểm nguy. Các bé phải biết san sẻ, đoàn kết để cùng nhau vượt qua khó khăn.